great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Eternal wonderful Dharma will to teach us how to ease suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội gặp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Eternal wonderful Dharma will to teach us how to ease suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội gặp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye Alahadi San Miao San Puto Xie. Namo Tak Tak Tao Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Boda Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the best common, true, and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chu yan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，上面各位战士士，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiền Hóa, kính thưa Thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Right. Today is the 9th of June, 2013. We are in Rosemead, California, and to discuss the Vajra Sutra. Please turn to slide 553 of the file. All right. We're also beginning the second half of our Chanchi, which also coincides right now with the second half of the Sutra. Chúng ta còn bắt đầu giảng cái phần thứ nhì của Kinh Kim Cang.
In this sutra here, in the first section, the Buddha says, he teaches us how to realize the principles of emptiness. Cái phần đầu tiên của Kinh Kim Cang thì Đức Phật dạy chúng ta cái phương pháp để mà thành tựu cái pháp môn của cái không. Okay? And in order to realize the Dharma of the emptiness, you need to learn to subdue your mind. Muốn thành tựu cái pháp môn không á, thì quý vị phải tập cách chế ngự cái tâm. Okay? So the nature of the question, the Subhuti, the interlocutor, the person who's talking to the Buddha about the sutra, he says, "Well, honored one, if a good man or woman resolves his mind on the Nuttara Samyak Sambodhi, which is the Buddha fruition, how should he dwell? How should he control or subdue his mind?" Thành ra Ngài Tu Bồ Đề mới xin hỏi Đức Phật là: bạch Đức Thế Tôn, khi một cái người thiện nam tử, thiện nữ nhân nào mà muốn thành quả Phật thì làm sao để mà chế ngự cái tâm của mình? Okay, so in the first half of the sutra, there's the same question that he asked the Buddha earlier, and when the sutra first started. Đây là cùng một câu hỏi mà Ngài Tu Bồ Đề hỏi Đức Phật lúc Ngài kinh bắt đầu. And so in the first half, the Buddha explains what you need to do to get rid of the delusions that we are full of. Thành phần đầu tiên hết, Đức Phật giảng chúng ta cái phương pháp để mà gạt bỏ những cái điên đạo, những cái tri kiến sai lầm trong tâm của chúng ta. And the way he went about that is by, I taught us on recognizing that things are not as they appear to be. Thì phần đầu Đức Phật dạy rằng chúng ta là những cái hiện tượng bên ngoài này, external things, as you observe them, as you see them, as you hear them, as you smell them, are really not actually what they appear to be to you, even though they appear to be so true to you. Okay? Thì cái phần đầu nó rất quan trọng. Cái sự điên đạo chúng ta nó trụ ở chỗ là chúng ta những cái gì, những cái dữ kiện, những cái lục trần chúng ta thâu thập vào đó, âm thanh, những hương vị, những cái sắc, hình tướng mà chúng ta thấy đó, chúng ta coi nó là thật. So the Buddha says it's actually the false, they're really empty by nature. Đức Phật mới nói rằng những cái gì quý vị nhận vào đó thì ra nó là không. Cái bản tính nó vốn là không. They're only temporarily right there in front of you. Họ chỉ tạm thời trước mặt quý vị thôi. This is a very important part of the Vajra Sutra. It's not explained this way, but I need to explain it to you this way because we are in the midst of the Chanchi. I need to understand why we're doing all this. Thường kinh không giảng kinh bằng cái phương pháp này mà cách này, như là thầy giảng cách này nó giảng chứ giảng gì hơn, tại vì thầy chú trọng vào cái phần mà thực hành. I'm stressing how to go about what you need to do to understand the principles that the Buddha is explaining. What you need to do in order to understand it. Thành thầy chú trọng cái phần mà quý vị sẽ cần làm cái gì để mà hiểu được cái ý nghĩa của cái kinh. What he explains is one thing, but what you need to do to bring about your understanding of what he talked about. Okay? Giảng là một chuyện, nghe là một chuyện, nhưng phải cái tâm mình phải làm cái gì đó, mình cần làm cái gì để cái tâm mình thiệt sự nó hiểu được, nó thành tựu được cái ý nghĩa đó, cái giáo lý đó. Okay? So, the Buddha says, listen, everything is false because your sense organs are registering things. They're only there temporarily. And yet, your mind look at them as, quote, permanent. Okay?
Thành Đức Phật dạy rõ ràng lắm. Tất cả những cái lục trần của chúng ta thâu thập vào nó chỉ ở đó tạm thời thôi. For example, nhưng đều cái tâm chúng ta cứ coi nó là thường trực. For example, okay, the car you just bought, chiếc xe quý vị mới mua đó, is only new until you drive it off the parking lot. Then you lose $3,000 at least, or at least 10% of the value. Okay? So you see, but in your mind, you still think of it as a brand new car. You bring it home, you tell your wife, say, honey, look at our brand new car. No, it isn't brand new anymore. Now it's a used car. You ask the dealers. You bring it back to the dealer and try to give it back to him as a brand new car. He says, no, I'm sorry. Okay? You see that? So in our mind, the fact is that it's no longer a brand new car, and yet we go around telling our family, our loved ones, especially that wife, honey, I spent $50,000 on a brand new car. Look at this, look at this. Would you dare tell her it's a used car now? You better not. Right? So this is the nature of our existence. This fleeting moment where we think of it as permanent, actually it's not. Actually, things has evolved already. The car is no longer new, and yet we still look at it as new. That's the nature of our delusion. Okay? Thành quý vị thấy không? Mua chiếc xe mới thì lật chạy về nhà khoe với vợ xã rồi xe mới đẹp không? Quý vị cũng biết không? Lái chiếc xe ra khỏi cái chỗ bán xe là cái xe mình là xe cũ rồi. Đâu còn xe mới nữa đâu. Mà mình cứ coi nó là xe mới. Vợ mình coi nó là xe mới. Đi khoe bạn bè nó là xe mới. Thành ra cái tâm chúng ta đó chụp vào cái quá khứ, chụp vào cái mà nó tạm bợ, mà coi nó là thường trực. And that's the nature of delusion. We attach to things. They're illusory. That's why we call it, that's why the Buddha called us deluded people. Bởi vậy, tâm chúng ta nó chấp vào những cái giả, hư giả mà coi đó là thật. Bởi vậy, Đức Phật nói chúng ta là bị điên đảo, bị mê muội. So far, so good? Okay? So, the Buddha says, listen, it is not the way it is. That's all we have to remember. Okay? The teaching is so beautiful. Instead of dissecting everything, he says, listen, whatever you see, whatever you hear, whatever you think of, it's really, really not real. Don't be so attached to it. Relax. Okay? Thế Đức Phật dạy làm sao? Ngài nói là tất cả chúng ta thấy đó, chúng ta thâu nhập đó, nó chỉ tạm bợ thôi. Nó đều là giả hết. Mình chỉ không cần chấp vào nó quá. Learn not to be too attached to it. That's how you regain gradually control of yourself. Okay? Thành ra Đức Phật dạy đến quý vị đừng có quá chấp trước. Yes, of course, at first it hurts when someone says something unpleasant to you. They look at you and say, I don't like you, I hate you. Of course it's unpleasant, right? You feel like crying inside. I feel like slapping her in the face. We all have a different reaction to it. Okay? And I love it when I could slap them in the face and say, who are you to say those things to me? I'm much better than you are. You better believe it. Okay? Anyway, the point here is that it hurts. All these things, of course, the first reaction, because we have so habit energies that make us, compel us to take it for real. But you need to step back and say, there's no need to overreact. There's no need to react to it. That's what the Buddha is saying. Okay? It's not that real. It's not for real. As long as you react to it, then it becomes real to you. You reaffirm its reality because you react to it. Thành Đức Phật dạy hay lắm. Phật nói là
Chẳng hạn như người ta mắng mình, ta chửi mình, thì đương nhiên cái phản ứng đầu tiên chúng ta là nổi giận, rất là buồn. Ok? Mà nếu như quý vị hiểu pháp, quý vị nói không, mình không buồn, mình tự kiềm chế lắm, mình nói không, cái này mình không cần phản ứng nó lại. Tại vì sao? Tại một khi mà quý vị có một cái phản ứng, bất cứ cái phản ứng nào đó, như giận, hoặc là tát tay một cái, bợp một cái cho nó đã, cho nó hạ giận, thì cái đó, cái phản ứng nó có cái tác dụng đó, là nó làm cái sự kiện trước mặt quý vị nó trở thành thật hơn nữa. If you react to it at all, whatever in front of you you're reacting to becomes even more real to you than before. That's very important to distinguish that. Nếu như quý vị cứ phản ứng lại, thì cái sự kiện quý vị phản ứng đó, dạng cái lời mắng nhiếc đó, cái lời chửi bới đó, nó còn trở thành thật hơn là lúc trước nữa. Does it ring a bell? Does it sound familiar? Huh? Someone insults you. Okay? Only one word. And yet, you get so upset, you go home and say, she insulted me. You know what? I cannot believe it. She told me that I'm such a bad person. Guess what? The words are only uttered once. When you repeat it, it came twice in your mind now. You're hearing it twice. You realize that? Quý vị thấy không? Người ta chỉ chửi một lần thôi á, nó đồ xấu ác. Chung mới chửi một lần thôi á, thì cái tâm mình á, mình không tha thứ được, mình chạy về mình nhắc lại vợ mình, chồng mình, nói là anh có biết không? Nó chửi em mà xấu ác. Thì cái chữ xấu đó mà mới nhắc một lần thôi, mà thực ra mình tự nhắc lại trong tâm mình 2 lần rồi. You see that? Thấy không? Thành cái chữ xấu nó trở thành thật hơn mình, tại mình lặp lại nó, tại mình cứ nghĩ tới nó. So those external things becoming more real to you because you keep on reinforcing it. You keep on reaffirming its existence. Thành ra cái dự kiện bên ngoài nó càng ngày nó càng thành cái thực tế cho quý vị hơn, vì quý vị cứ lập lui lập tới trong đầu quý vị. Because you keep on reaffirming, you keep on thinking about it. That's why you become more deluded. Bởi vì cái càng ngày quý vị càng mê muội. Isn't it sad? I just insulted you, by the way. You're not offended? What's wrong with you? What's the matter with you? Okay? So, the point here is just like what we do in meditation. We sit there and we don't react. Bởi vậy, cái pháp môn tu thiền tông mình là khi mình ngồi thiền á, bất cứ chuyện gì xảy ra, mình không có phản ứng gì hết. You learn to not react. That's what we do when we meditate. When you do that, then what happens in front of you ceases to become important to you. Thành nếu như quý vị không phản ứng lại, thì cái dữ kiện nó xảy ra trước mặt quý vị đó, nó càng không còn quan trọng, càng ngày nó càng bớt cái tầm quan trọng. Is it clear? That's when you are able to look at it as empty. That's a Buddhist word for it. Thành cái chữ mà cái chữ mà Đức Phật dạy là nếu quý vị mà không phản ứng cho nó, cứ tiếp tục bất cứ nó làm, nó cứ tới, nó cứ mắng mình không phản ứng gì hết, thì từ từ mình qua cái lời mắng nhiếc của nó là như là không. Đó là chữ không. All you have to do is control yourself and says, I shouldn't react to this. It's not real. Okay? There's no need to react to it. Then those words and insults will become empty to you. They're meaningless to you. That's what emptiness is about. Is that clear? Mình không phản ứng thì tự động những cái lời mắng nhiếc đó nó tự động nó thành không. As long as you react to it, it's not empty.
Nếu quý vị còn cái phản ứng nữa, bất cứ phản ứng nào, thì những cái lời đó nó không phải là không. Questions or comments? See how easy it is. All you have to do is not to react to it. And it ceases to bother you. The more you react to it, the more it will bother you. Sounds familiar? Càng không phản ứng thì càng ngày nó càng không làm phiền não quý vị. Mà càng phản ứng thì càng ngày nó càng phiền não thêm. The more you react, the more afflicted you become. Notice that. Quý vị biết không? Mình càng phản ứng thì càng bị phiền não thêm. Please pay attention. Go back to all your experiences in the past. The insults you endured. The more you think about them, the more worked up you became. Yes, question. However, when you have that kind of moments and then you don't react, if you don't meditate, the ideas that keep coming for your thoughts, it's kind of reaction too, right? Because it doesn't stop itself. If at that moment you don't react to it, let's say I come to you and say, I don't like you. And and the first natural reaction that most Texans would have is that, how dare you? And if you say, okay, let go, you don't react to it, right? You learn not to do anything about it. Okay? That is meditation. That's my definition of meditation. If you don't react to it, you are practicing meditation. You are practicing Chan. You don't have to wait until you go back home and say, well, let's see. I need to meditate now because I can't take it anymore. Okay? That's too late. That's too late. Well, how do you stop the negative thoughts that's just occurring in your head? You stop yourself. You stop yourself right there. You just force it? Right there. As soon as you want to react, say, oh, no. Master Yung Hua says, I should not react. And praise the Lord. He told me the right thing. So if you don't react, then that's meditation. You pass the test. You see that insult, those words of insult, as empty. Right then. Thành ra nếu như người ta đang gặp người ta nói đồ gì ghét, đồ xí xỏn, mà mình không phản ứng gì hết đó, mình kiềm chế lại, mình không có giận, thì ngay lúc đó là cái lúc mình đang thiền, chứ không phải đợi về nhà thiền mới gọi là thiền đâu. I'm teaching you Chan in order for you to do Chan everywhere you go. If you think meditation is only crossing your legs and coming to the temple and cross your legs, that's not meditation. That's not the meditation I'm teaching. I'm teaching you Chan wherever you go, whatever you do. It becomes Chan. Okay? So thanks, class. Yes, question. Is there a difference between not reacting and let go and versus ignoring it? Ignoring it is not reacting. Letting go is another form of not reacting. That doesn't mean you let go, right? I come to that. As long as whatever you do, okay, results in your not creating new afflictions, then you succeeded. It doesn't matter what you do. You could say, I just became deaf. What did you say? Huh? That's one way.
That's meditation. Because you chose not to react. You chose not to get afflicted. Rồi hỏi, nếu như mình có thể làm lơ, hoặc mình có thể quên, hoặc mình có thể làm gì đó, thì cái đó gọi là phản ứng hay không phản ứng. Thầy nói cái không phản ứng có nghĩa là cái gì không có tạo, không bị phiền não. Làm cái gì đó để không bị phiền não, cái đó là không phản ứng. Yes, question. Isn't it sometimes when you're ignoring people though, it's a form of anger, like make it deliberately. That's a start. If you ignore people and you still get afflicted, then it's not ignoring. If you yell at me, I ignore you, and I totally inside myself, I'm not afflicted at all. Then it's chant. If you yell at me and I ignore you, and I am seething inside, and say, you just wait. You wait until these people are gone. And you know how I feel about you. Okay? Then I'm holding a grudge. That's not chant. That's all. I don't care what you do. It doesn't matter what you do. As long as you don't rope it, then it's chant. Whatever you do to let go. It goes in one ear, goes out the other ear. That's chant. Mình không chụp. Nó nói nhớ kệ nó. Mình làm gì, bất cứ làm gì mà cái tâm mình không còn phiền não nữa, thì lúc đó mình gọi là thiền. Then the words, the insults are empty to you. They are not words of insults. You see that? That's the beauty of the teaching right here. It summarizes one word. It's not what it is. Isn't it beautiful? That's all the wisdom. The Buddha's wisdom says, I don't care whether it's the words, whether it's the car, whether it's a beautiful woman, beautiful man. Okay? It's not what it is. Then it's empty. Text says it's a lot of bunk, Master Yung Hua. Yes, it is. Yes, it is. Okay? As long as you attach to it. You're attaching to the bunks. Okay? You choose to attach because you know damn well, excuse my language, that the car is no longer new. Why do you keep on calling it new? Why do you keep on looking at a woman and says, like you remember her as when the first time you met her, and you choose to remember how cute she is, how tender she is, huh? And she's moved on already. Now she's interested in someone else. I know it's not the case for you, but you see, we choose selectively to attach to things that please us. We don't look at them as empty. That's why. Because we choose. We choose not to look at them as empty. That's why it's called we deluded. We're fooling ourselves. Quý vị thấy không? Mình tự lừa gạt mình tự chọn ra là mình chỉ nhớ cái dữ kiện nó tốt thôi, nhớ chiếc xe nó còn mới thôi, chứ thiệt ra cái xe nó cũ. Mình muốn chấp nhận cái dữ kiện đó là nó không còn mới nữa. Mình nhìn nó là chiếc xe mới như thế. Rồi nhìn một cái người bạn tử tế với mình nữa, nói là cái người này bạn rất tử tế, mình đâu có biết rằng người ta tử tế là bây giờ người ta đổi rồi, tính tình người ta đổi rồi. Ok? Tại vì cái tâm chúng ta chọn, có sự lựa chọn ở trong. Okay? Chúng ta không chịu nhìn cái thực tế, chỉ muốn chọn cái gì mà mình thích thôi, mình giữ lại. Cái gì không thích mình bỏ. Okay? So that's the beauty of the Buddhist teaching in the first half. It says, nope, it's not what you think. It's not
what you think. Cái phần đầu tiên Phật dạy rất là hay. Cái khéo léo của Phật dạy là cần tóm lại một câu thôi là nó không phải như cái vị tưởng đâu, nó không phải. So far so good. Any questions? That's wisdom, by the way. Why is that? We look at everything as real, and yet a wise person like a Buddha and his disciple look at them and say, it's no big deal. Why is that? Because you are deluded. That's why. That's why you're so unhappy. That's why you're so worried. That's why you always complain. That's why you walk around with this face, making a face. Why doesn't people like me? Why is life so hard? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? See, if you get that, then there's no need for you to read the first part of the Vajra Sutra. Thấy quý vị hiểu được như vậy, quý vị không cần đọc cái phần đầu tiên của Kinh Kim Cang. I should save you a lot of time. Isn't that cool? You go, next time you take a Vajra Sutra, you go exactly to the one half and say it. I just save myself a lot of time. And what's the whole point? Because you're going to read exactly the same thing, Master, you want to explain to me. Okay? Okay. It's more to it, though. It's not as simple as you think. Now you understand, right? You understand about your nature, your delusion. You selectively pick and choose what you like and throw away what you don't like. That's the nature of your delusion. Remember? Sound familiar? Huh? You call people friends, and so you call some others your enemies. Remember? Huh? Sound familiar? Huh? Okay. So how do you undo that? Làm sao bây giờ? Mình biết á, cái bản tính của mê muội chúng ta mình chọn cái mình thích, mình giữ lại. Cái mình không thích á, thì mình vứt nó ra. Remember the same characteristics. You see the car that your car just bought. You choose to remember it's new because you like it. You prefer to think of it as new. And the fact it's not new anymore, you ignore that. You remember that? You push it, shove it in the back. That's exactly what we do constantly all day long. Whatever we don't like, push it back. Whatever we like, yeah, you're for real. Okay? Anh quý vị thấy không? Cái gì mà mình thích á, thì mình coi nó là thật. Cái mình không thích mình coi nó là coi nó mình xua đuổi nó. It's that simple. Remember that? That's the nature of your delusion. So far so good. We agree on that, right? Does anyone disagree with me? Please raise your hands. Please tell me, any of you, please tell me, raise your hand. And look at me in the eye and says, no, I'm not like that, Master. You're the one who is deluded. I'm not. Because you choose to remember me like that. I'm not like that at all. Có người ai thầy yêu cầu ai giơ tay nói cho thầy biết á, thì đó thầy mới là người mê muội. Tại vì con không phải như vậy, thầy chọn là nghĩ tới con như vậy thì ra con còn như vậy nữa. Sanding, after 2 weeks of meditation, Chanchi, you're no longer like that, right? No. You're not like that. So I'm deluded. You're not deluded. Oh, I'm deluded. I was deluded. We're not as deluded. It was not that bad until now, right? Now you realize, geez, I'm so deluded. Right now I'm better. Yeah. No, he wasn't deluded. Now he's so deluded. Cái bà con đơn cũng vậy đó. This is a woman, the same thing. She was happy until I explained to her she's so deluded. And I said, oh my God, I thought I'm making progress, coming to the temple all these years. Now he tells me I'm not making progress. It's so bad now, oh my God. Huh? Yes? When I do Chinese, some better memory jump up. It's like some people criticize
criticized me, put me down without understanding me. But today I realize I shouldn't react like that. Just let it go. You're a little bit less So deluded. sometimes stuck into it. That's all. The mind is stuck into. 钻牛角尖. And you know, this woman here, she only comes here to lecture because her buddy is here. That's the only reason she shows up. That's how deluded she is. Cái bà này về đó, cái bà này về đó, giảng kinh bà không nghe, mà bạn bà tới nghe kinh, bà mới tới nghe giảng kinh. Nó thương nhau, nó ôm nhau như vậy. That's all she cares about. She wants to be with her buddy. And she sits there and yeah, that's good, that's good. It's true. Đúng không? Đúng không? Đó, cả 2 tuần đâu có thèm tới nghe đâu. Bụng như tối này vác cái mặt tới, mà thầy giật mình ủa? Bà ủa? Mặt con quen. Okay? All right. We understand the advanced concepts of Vajra Sutra now. You have to realize that Vajra Sutra is a very advanced concept. I would dare to tell you that very few people will explain to you in this way. Okay? Why? Because it's too insulting. To be able to sit there and look in your eyes and say, you are so deluded. I have no other words to tell you that. I'm sorry, Tex, but you're so damn deluded. And expect you to come back the following week. That's why we maintain the core members. Yeah, and these are the crazy people. These are the crazy people who do not mind being insulted. Okay, so far so good. So you see, the reason, the nature of delusion is that we cannot put things down. The things we take to be real, we are not willing to put them down. Những cái mà quý vị nghĩ là nó thật á, nghĩ nó là thật á, thì quý vị không có cách nào mà xả bỏ nó được, không thể nào phóng hạ được. Mình thấy nó đúng quá đi. Okay? Mình thấy nó thật quá đi. Okay? Okay. We agree on that, right? That's the nature of delusion. Đồng ý không? We cannot put things down. We talked about today about the insults, being insulted. We can't stand it. Okay? Ngày nay mình ví dụ, bị chửi là mình không thể nào tha thứ được. Đó tại mình không thể nào quên cái lời chửi nữa. Can anyone add something else? Yes. I know I'm deluded, but what if I'm I've been working towards trying to not be attached to the things of the world, but attaching yourself to the problems of your family because you want them to better themselves. Okay. And I guess what I'm asking is that a delusion? Attached to your family? How can I let go Of the family? of wanting to? Yeah, I suppose it's a contradiction. Well, that's a good question. That's a very, very good question, by the way. Let me translate the Vietnamese so that people can participate. Câu này ông hỏi câu rất là hay. Hỏi bây giờ tôi biết tôi bị mê muội. Thành tôi cố gắng tôi bỏ bớt những cái chấp trước của tôi. Điều tôi biết tôi chấp trước bây giờ rất chấp trước về gia đình của tôi. Làm sao tôi gạt bỏ cái chấp trước bây giờ? How can you go about letting go our attachment to our family? Yes? Thằng Ngang sao mà bỏ được cái chấp trước gia đình mình bây giờ? Chicago man. Sao bỏ bây giờ? He has to think about it. Ông phải ngồi suy nghĩ. Ginny, how do you let go your attachment to your family? You can't. Nothing you can do about it. Okay, Ginny says, impossible. Yeah. Let me be deluded.
I chose to be deluded, to continue my delusion. Có người nói, người cô Đà Hàn có nói là bỏ sao được, gia đình tôi mà, để tôi tiếp tục mê muội, đừng có phá tôi. Okay. Yes. Anyone else? Yes. I think there's a difference between you make choice to help them with the awareness versus you're deluded and you don't know you're deluded. And you can't really help them, even though you're trying to help them, it doesn't really help when you're already deluded. Yeah, that's the nature of the delusion. You think you help him, you're not. It gets worse. And then they resent it, they like it, and then they become more attached to you. Okay? You are hurting them, they like it so much, they say, oh, I love you too. I love you too. Mình mê muội, mình giúp người ta, mình không biết cách giúp, mình vẫn giúp, mình nghĩ mình giúp người ta, mà người ta thích, người ta càng thương yêu mình hơn nữa, mình càng ngày hai bên càng mê muội thêm nữa. Yes. Well, what I try to do is create merit on their behalf and forget about it. You what on their behalf? Try to create merit on their behalf, make offerings on their behalf, say mantras for them, and then forget all about it, not think they were right. Nói là ông tạo cái công đức cho hồi hướng cho họ, xong rồi quên. Can you let go of your family yet? No. No. Okay, so it doesn't work. Thầy hỏi ngược lại, nếu như mà tạo công đức rồi hồi hướng cho họ thì bây giờ ông bỏ được gia đình ông chưa? Ông nói chưa. Thì như vậy cái hồi hướng công đức lên chưa có hiệu quả này. Anyone else? Works out eventually. Nó từ từ chắc sẽ có hiệu quả. Yes, yes. The young lady here in the back. Làm sao mình phải chấp trước gia đình mình được như thế? You asking me personally, or you talking? It's just a rhetorical question. Yes. I think it's a very personal choice individually. Yeah. To want to detach yourself from your family. Yeah. In a sense, and not fully, not truly, but to go out and do other things for the better of what you believe. Okay. I think that's the only way you can truly decide Yes. to make that choice. That's what I'm saying. Okay, that's one way. Okay. Sao con sẽ bỏ gia đình mình bây giờ? Okay. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Anyone else? Anna, how do you let go of your family? Forget it. Anna says, I'm not letting go. Don't ask me. Okay. No, I let it go. You let it go? Yeah. You are so ruthless. If I let them go, and I help myself, I will not be able to help them later on. You have no heart, do you? There is no way for me. There is no way to sit down and meditate if I don't let. I don't buy it. I don't buy it. I'm sorry. You have no feelings whatsoever. This is terrible. This is terrible. I'm so disappointed at you. Anyone else? Cái bà nói tôi bỏ gia đình tôi rồi. Thế này sao có chuyện lại được? Bà sao có thể tàn nhẫn được như vậy? Người thân nhân của mình sao mình bỏ được? Vừa phải thôi. Thầy nói cái bà này tàn nhẫn, thầy cũng chơi với bà. Yes. Because I'm coming from Asian family, I see a lot of my friends, they get married because of the pressure from the family. Right. And they think it's just normal, and then they end up very depressed and everything. Yeah. And like in the past 3 years, my mom keep texting me, you remember the kid from the kindergarten you went to? Yeah, she's married now. Have beautiful children. She's so happy. Yeah, and she You know. said that all the time to So me. when are you gonna get married? Right?
I heard that. Yeah, well, if I chose to just go back because I care for my mom's feeling, which I didn't truthful to what I... And after telephone conversation, you feel so bad, right? You feel so guilty. Yeah, I used to feel You're so selfish, my goodness. Shauna, how can you be so selfish? Always thinking about yourself. Yeah, she used to do that. She even does it now, like sometimes. But then nowadays she has changed a little bit because I started... She gave up on you, yes, I know. She's hopeless. Yes. Anyone else? I call you khác now. Anyone else besides Anna? Anna is ruthless. Yes. I had a conversation with my mom, I guess, some time ago, 20 years ago, let's say. I was married already, little kids, and she said she and my dad were having a conversation. And she was crying, and she said, "Your dad and I feel that you've put us on the back burner." I said, "That's right. You and Daddy are on the back burner." Because in the Filipino family, mom and dad is always number one, no matter if you're married and you have children, still mom and dad are still first. You take care of them first, you don't take care of your family first. Really? Really? So I said, Wow, that's extreme. I said, "No, Mom." I said, "No, Mom, you're right. You and Daddy are on the back burner because first comes my husband and my family. And I have to take care of them first." She didn't know what to do. I guess I'm ruthless. Yeah, you and Anna are the same kind. God, this is disgusting. I'm so shocked now. Anyone else? Do these American people have any better ideas? Người da trắng có ý kiến gì khác không? How you let go of your family? Sẽ bỏ gia đình mình bây giờ? I will tell you this. I will give you one piece of advice. See? No. Very easy. One person at a time. Bỏ từng người. I'm not like Anna. I do have feelings. Thầy đề nghị mình bỏ từng người. Tại vì phải như cái cô mẹ tới cơ sau, cô đã tàn nhẫn, thầy chịu không nổi. Okay? What I do, I pick the person in my family that I hate first. Do you have anyone in family you hate? Yeah? See, Anna is inhuman. Right? Có ai mình ghét không? It's much easier to drop the people you hate first. Cái người mình không thích á, mình bỏ họ trước. Right? I'm not talking to you. Okay? I renounce you. That's one way. Very simple. So one less person to attach to. If you think Anna is ruthless, I'm even more ruthless than Anna. Anna is only imagining that she can drop them, but she can't. I'm being practical. If you pick a person you hate, it's much easier to drop that person. Agree? But that's kind of... Cruel. Yes, I know, but that's precisely my point. It's easier to drop them when you hate them. I almost feel like there's maybe the emotional... If there's any emotional attachment. No, you're deluded. You're the one who's deluded. Trust me. It's much easier to drop someone you hate them. Người nào mình ghét trong nhà nhất á, mình bỏ nó trước. Okay? Still now remains the one that you're attached to. What do? Giờ bước thứ nhì là những cái người mà mình còn có tình cảm. Come on. I don't know about you in an Asian family, big families. There's bound to be someone you hate so much. Yes or no? Yes, Anna now is. Master, I'm the most attached person
That's why I don't believe you can drop them. That's precisely my point. You cannot drop them. You say, I'm pushing you back. But actually, back in your mind, when she says that? She says, I'm renouncing you. Actually, back in her mind, she says, I feel so bad about this. I hope she doesn't know. I hope she doesn't know. Right? You're faking it. I don't believe you. You can't drop them. I think you have said. You have to be practical. You have to convince me you are able to do that. I'm trying to tell you that unless you show me something that I can buy into, like there's someone there you hate so much, then it's a chance for you to drop that person. Because this is based on a Buddhist principle. Your relatives, some of your family members are there to harm you. They're not there to help you. Okay? They're not there to help you. They're there to hurt you. They are intent on hurting you. If you locate those people, so much easier to drop them. It's consistent throughout. All the time you know them, they're out there to harm you more than help you. Thầy nói phải nói thực tiễn. Ngay người trong liên hệ gia đình mình có những cái người hàng người mà họ tới để họ hại mình chứ mà họ giúp mình đâu. Họ là oan gia, oan cừu. They are there to hurt us. Rings a bell? There's some. In all family relationships, there's always someone who's out there intent on hurting you. They enjoy hurting you more than helping you. That's a fact. In within your family, yes. I have seen that. Yeah. You felt that before, right? They are, you know what? They call themselves uncle. They call themselves aunt. They call themselves nephew. But the first chance they have, they take a knife and stick it in a knife and go like this. They'd love to do that. And sometimes they hurt by the intention of help. They think they are help. Yeah, they come, I love you, aunt. And I think you should have some opium to help with your pain. The result is opposite. I got some from Colombia. It's very cheap. Lifetime supply. You don't believe me, do you? You guys are so deluded. Family relationship, there are enemies inside your families. You better recognize that. Not always, but quite often, more often than you think. Only Anna refuses to believe that. Yes. Yes. Are those the ones that always put you down and criticize you? Not always. Sometimes they're the one who comes, I love you unconditionally. I'm your brother. Call me when you need anything. You call them, oh, don't worry, you can count on me, I'll do something about it. Okay? I call my lawyer. Okay? Don't worry, I'll give you the best lawyer. And you know what? You're still rotting in jail. You're still rotting in jail. He says, I will give you my best lawyer. I have money, don't worry. You can count on me. And you're still rotting in jail. He says, don't worry, wait, don't worry. We're coming. It's not always you think. Remember, it's not. That's your enemy. You thought you knew everything about your life, do you? You thought you knew everything about cái việc. Nó hỏi là có phải cái người đó, người chuyên môn tới chỉ trích mình tấn công mình không? Nó không có đâu. Những người đó rất thông thường, người đó người tới khi nào cũng ngọt ngào, lúc nào cũng tử tế với mình hết đó. Đừng có lo, anh giúp cho em. Em cần tiền, anh đưa tiền cho em. Anh thuê luật sư cho em. Thì cuối cùng em là người đang ngồi trong tù á, mà chết lên chết xuống, anh là ngồi ngoài phây, không làm cái gì hết, chỉ hứa thôi. Đó là kẻ thù của mình. They're your enemy. Because they're hurting you right now. They're harming you right now.
And they always open their mouth and I'm helping you. Tôi thương em, anh thương em đừng cứ tin tưởng anh sẽ tận lực để giúp em. Cuối cùng em ở trong tù, em vẫn chết lên chết xuống, ông anh vẫn tên bơ. Đó, kẻ thù của mình. Yes? Yes. My question is, what if the person who is hurting you without like knowing because he's so deluded too? And also in Buddhism principle, you're supposed to respect and do everything good for your parents. What if the person who's harming you is one of your parents? What if the person who harming you is your mother? Then what do? It's conflicting, like you have to cut her off. But you're supposed to give respect and love to your parents according to the Buddhism principle too. Only after I cut her off. Only what? You have to be ruthless. You go back to Anna's approach. You're ruthless first. Cut it off first. And then you respect them. That's called wisdom. Mình biết là người ta là kẻ thù, mình nó chắc cái phục ngay lập tức. Cần trí huệ mới làm gì được. See, you cannot do it because you're deluded. He says you don't see it as not. You can't cut it off because you don't see it as not. Cái vì chặt cũng được là tại vì nghĩ đó là vẫn là không phải là mẹ của mình, không phải là con của mình, không phải là em của mình. Nếu mình nhìn được nó không phải là mẹ của mình, nó không phải là em của mình, không phải là anh của mình chặt nó phục ngay lập tức. Trí huệ mới làm gì được. Còn người mê muội không thấy được cái đó. Còn ngân nó khùng luôn. Thầy sao có thể sáng được như vậy? You see that? You cannot do it because you don't see it as a not. That's my point. You're deluded. Or worse yet is you claim you can do it, but then you feel guilty about it. That's the worst form of delusion, by the way. Oh, you feel like you're caught in, but you're actually... But you can't. You feel so guilty. It gnaws at you. And you blame yourself. And you're miserable the rest of your life. Okay. So the question was, do we have to detach from our... I didn't get it, sorry. We have to detach from our families, and how do we detach from them? I'm coming there. I'm solving one problem at a time. You have so many family members. You have mother, father, grandfather, grandmother, grandson, niece, nephew. Give me a chance. I'm chopping them up one at a time. It's a lot of people he asked about. It wasn't explained to me, so I'm trying to solve the problem. Okay, it's nothing is written anywhere in the Buddhist books, so I need to come up with a solution eventually. Okay, any other questions? Now you find it interesting. Okay, fine. Okay, so you chop off the things you can first. Easy ones are the ones that you dislike. You know they're no good for you. You chop them off. That's easy, relatively easy. The harder one is the one you love, the one who truly loves you. Okay? Like your mother, like your father. They yell at you, but they actually yell at you out of love. They beat you up. Actually, it's out of love. What are you going to do? What are you going to do? You truly know it's out of love. They're doing all those things. What are you going to do? Giờ phần này khó là bây giờ những cái người tân mình nghĩ mình tin chắc là họ thương mình, mặc dù họ mắng mình, họ giết mình, họ hại mình, họ đâm mình, nhưng mình biết đó vì cái lòng thương của họ, thật sự họ thương mình như vậy nữa. Sao mình bỏ họ bây giờ? What are you going to do? Yes?
change names. You move to Brazil. What are you going to do? First of all, you have to recognize that you have very strong emotional bonds. That's a fact. That's why you can't let go. Okay? Thứ nhất, quý vị phải công nhận rằng là quý vị xả không được, tại vì quý vị có cái liên hệ tình cảm, cái chấp trước tình cảm rất là nặng. Mình bỏ. So far, so good. You have to recognize reality. What's keeping you is those emotional bonds that you cannot let go. It's not money. It's not the house. It's not the will. It's those emotional bonds you cannot let go. Somehow, you may say, I hate you. You're bad for me. I know, you caused me so much grief. But you can't let go. Right? Regardless. I know you're bad for me. I know you beat me up. And you say you love me. I know you don't love me. I can't let go. Because I love you too much regardless. Okay? That's emotional bonds. What are you going to do? That's the biggest problem you have to solve. You solve that problem, the rest is easy. Agree? Quý vị thấy không? Thầy hỏi quý vị nghe. Họ hành hạ mình, họ đánh đập mình, ông chồng đánh đập mình, hành hạ mình, nói xấu mình, chửi lên chửi xuống, mình vẫn thương ông như thường. Tại sao? Tại vì cái tình cảm mình, cái chấp trước tình cảm mình nó nặng quá, những cách không mình bỏ được. Mình thương ông, tự thương ông, sao bây giờ? Nghe quen thường không? Quảng Ngân, thương quá đi, thương con quá đi. Ok, mình phải công nhận có những cái trường hợp như vậy mình bỏ không được, tại mình thấy cái chấp trước cái tình cảm của mình nó nặng quá đi. Ok. So, in Buddhism, it's called a debt. A debt. That's why you cannot let go. Phật giáo mình gọi là gì? Cái nợ. Mình còn nợ ta thì mình bỏ không được. Nói gì nói cách là mình bỏ đấy. You can talk all until you're blue in the face. But you still can't let go. I can come to you and say, your mom, she backstabbed you. Này, thầy tới nói quý vị nghe này, mẹ của quý vị đâm sau lưng quý vị. Okay? She steals money from you, ăn cắp tiền quý vị. Okay? She puts poison in your food, bỏ đồ độc trong đồ ăn quý vị. Okay? She's intent on destroying you as a person. They have no place for you to stand this earth. Okay? Mẹ đang làm tất cả những chuyện trong cái hết sức của bà để bà hại cuộc đời của ông không thể nào chỗ còn đất sống nữa. It doesn't matter. You say, I don't believe it, I still love her. Because you have an emotional debt to her. You cannot let go. Cái lý do mà quý vị nói quý vị không tin là tại vì quý vị vẫn còn nợ cái tình cảm với bà. Không thể nào mà chặt được. Mình còn nợ. Nếu như vẫn còn nợ thì vô phương mà chặt được. If you still owe her, then you cannot chop it off. See where I'm coming? Chị vị thấy không? Mình còn nợ thì mình không cách nào chặt nó được hết. In other words, if you want to sever those emotional attachments, you have to pay off the debts first. Mr. Texan, in Buddhism it's called debt, cause and effect. You haven't paid off the debts yet. You still owe them. That's why you cannot get away. You cannot get away. Trong Phật giáo mình rõ ràng đó, mình còn nợ, có nghĩa là mình còn trả cái nghiệp nó chưa xong, thì mình không cách nào mình chạy được hết. Chạy vô ích thôi. So what you do? You pay off the debts. After you pay off the debts, you look at her and say, hey mom, so you're dying tomorrow? Good luck. You have no attachment whatsoever. I'm serious.
At that point in time, you can let go just like that. Lúc mình trả xong cái nợ rồi, mình chặt cái phục một cách rất dễ dàng. Mình không còn cái gì hết, không còn luyến tiếc cái gì hết. Thành ra mình muốn mà chặt cái liên hệ tình cảm đó, mình trả nợ trước. So in conclusion, in order for you to sever your emotional attachments, pay them off. Take care of them. Take care of them. Give them. Cho. Trả đi. Chạy nó cái gì? And you know that the debt is paid off, that's when inside of you have no more attachments. That's simple. Otherwise, oh no, my dear, it keeps gnawing at you. I'm such a bad daughter. You cannot forgive yourself. Does it make sense? Khi mình trả xong cái nghiệp rồi, trả cái nợ mình rồi á, mình chặt cái phục một cách rất dễ dàng. Không có do dự hết, không có luyến tiếc gì hết. Còn khi mà chưa trả xong đó, cứ ngồi cứ đắn đo, cứ không biết bây giờ mình làm gì có đúng hay là sai, không biết khổ là bà sướng. Mình cứ thắc mắc hoài, tâm nó không an. Ok? Mà khi mà trả xong nợ rồi á, mình chặt một cách rất nhẹ nhàng, rất dễ dàng, mà không có một cái gì thắc mắc hết. Lúc đó mình biết mình trả xong. Make sense? Does it help? And this is for the people that you love first, because you sever off the people that you hate, let's say. But so this is for people that love you. That's how you. That you love. You pay Yes. off the debts, meaning. Yes. The home that they gave you, the money throughout the years that they. No. All these. The debt can be paid off in so many forms. It's not always money. Right. Not just money, but shelter, taking you places, doing so many things for you. Yeah. Trips. It's not that. It's not only that. But those are, in Buddhism, we pay them off with blessings, not with specific things. The blessings manifest in the form of money, manifest in the form of a house, manifest in the form of a car. Okay? Manifest in the form of tuition fees for your school. Okay? But it goes back to something called blessings. So you generate those types of blessings to pay off. That's all. You don't worry about the specifics. For example, let's say you owe them a lot of blessings that so far in terms of tuition fees and cars and houses and the caring and the food every night. Yeah, here, son, eat some. You look so thin. Eat some more. Gain a few more pounds because it makes me happy. Okay? All those are all the things you take from, you receive from them. You owe them. Okay? Because they come from something called blessings. Okay? If you use them, you eat one meal tonight after you come back from the lecture, and then mom says, here, have some more chocolate, truffles. Okay? So you owe some more. Okay? It comes from these blessings. Okay? So if you generate blessings and pay off these blessings, then the whole thing is gone. That's why we study Buddhism. We find ways to pay off our blessings quicker and cheaper. More effectively. You don't get lost in details. And if you ask me in Mahayana, I personally, not only do I pay them off, but I pay them off a lot more so that they owe me. I owe them. People owe me. Right. It's much better. But with kindness. Then
I'm talking about strategy. Don't worry about details yet. It takes time, okay, to get there. But I'm talking about general strategy. You know you owe them. Pay them off. I pay up more than I owe them. So in the future, they come to me and they say, here, have some truffle, chocolate truffle. I say, okay. I still don't owe you. You still owe me. That's why you're giving me. Got that? Now you're free. You can free to receive whatever. You don't feel you owe. Because, again, the same principle. If I take money from you, and I don't feel I owe you anything, truly, then actually you owe me. That's why you're paying me off. Make sense? Anyway, that's a principle. Ok, thành ra mình trả nợ người ta. Và cái chủ trương thầy là trả nợ mà trả nhiều hơn nữa. Thành cuối cùng ta nợ mình chứ xứng mình để mình nợ người ta được. Nha. Thành ra khi mà người ta tới ta đưa cho mình thì mình thấy là mình nhận mà trong tâm mình thấy không có đắn đo vậy. Có nghĩa người ta đang nợ mình, người ta đang trả lại cho mình. So far so good? You can't hear? Oh, your hearing is bad on the back. Yeah. Language barriers, yes. Okay. So far so good. Thành cái Phật giáo Đại thừa mình khôn á, mình biết nợ, mình lo trả xong rồi mình trả nhiều hơn nữa để bắt người ta nợ mình. Rồi mình cứ phây, mình tỉnh bờ. Trả hơn. Chữ trương thề trả hơn. Không bao giờ trả ít hết đó. Bao giờ trả hơn hết. Nợ 100 thì trả 200. So my personal approach is that I feel I owe you 100, I pay you 200. Yes. Same thing with tipping. You go to a restaurant, they do a good job, tip them generously. That's an attitude in life. I don't take advantage of people. We don't take advantage of people. Okay? Be generous. Give more. So that you make sure you don't owe them. Mình rộng lượng, sống một cách rộng lượng. Nhà vào tiệm ăn, người ta làm việc, cái cô đem đồ ăn nó tử tế, cho nhiều hơn nhiều, để mình không nợ người ta. Mình sống một cách thoải mái. Nợ làm cái gì? Cái duyên gặp với nhau thì mà để mà gieo nợ với người ta hả? Xong các con dại dữ vậy. So that's why you live generously. You don't pinch people. You don't take advantage of people because you don't want to owe them. Very Buddhist approach. You don't owe them. Okay? Make sure you give them plenty, more than you receive. Okay. Any other questions? Time is almost up. An hour and a half. I was just gabbing and we're not even talking sutras yet. Okay, now. So, going back to how do you realize that things are empty? Bây giờ trở về lại vấn đề chính của cái kinh là làm sao quý vị thực hành được là nó là không. Give an example. Okay? You sit there and you meditate and you ask to cross your legs and the legs hurt. Is the pain real or not real? Vì nói một cách thực tế, quý vị ngồi thiền, xếp bằng lại ngồi, cái chân nó đau. Thì thầy hỏi quý vị, cái đau nó thực là cái đau giả? Yes. Depends on how you perceive it. Depends how you perceive it, yes. Perceive it's real, it's real. Okay? So, my question is, how do you realize, what do you need to do to realize it's not real? Thầy hỏi quý vị, nếu như
Cái đau đó thì cái việc cần làm cái gì để mà thực hiện để hiểu rằng cái đau đó không phải là thật. Remember, the principle is not. Nó không phải là thật. It's not real. Nó không phải là thật. It's not real at all. Okay? What do you need to do to realize it's not real at all? Khi việc cần làm cái gì để thấy rằng nó không phải là thật. Right? We're meditating. It hurts. It's so real right there. Right? It hurts right here. Right here. How can you tell me it's not real? Giờ mình ngồi thiền, mà chân nó đau, rõ ràng chân nó đau. Làm sao thầy nói cái việc đó nó không đau được, nó không phải là thật được? How can, hả? How? Ignoring it. Accept it. Làm lơ, chấp nhận nó. But it still hurts. Vẫn đau như thường. It's still real. Two sides of the same coin. How? Sao bây giờ? Listen to mantra. What? Listen to mantra. Listen to mantra? Nghe thần chú. Come on, this is nonsense. Come on, if we sit here and tell you that pain is not real, you can look at us and say, what kind of nonsense is this? It hurts like hell. That's a woman who's so frustrated for the last 5 years. I promised her the pain will go away, and it hasn't gone away yet. Don't you agree? Women are so gullible. Women are so gullible. They believe anything. Con có cái ý kiến. Cách đây lâu rồi con đọc kinh Lăng Nghiêm á, con nghe Đức Phật nói cái chữ qua đốm hư không. Thì có một lần con làm việc con chú tâm quá thì con mỏi mắt con nhìn ra con thấy có những cái đom đóm trong không gian đó. Thì con mới realize đó là cái qua đốm hư không, nó không thật. Thì Đức Phật mới nói là cái tư tưởng mình cũng vậy đó. Thì con tin theo lời Đức Phật thì con nó đến rồi nó đi nó không có thật. Thành ra khi mà con ngồi thiền mà nó đau á, con mới nói là yoga rất là illusion, rất là qua đốm hư không. Thì nó biến, nhìn chỗ nào mình nói vậy nó biến, cho nên bữa nay con ngồi 8 tiếng mà không có buông ra, không có buông cái chân ra. Mà nhìn nó, mình nói vậy thì nó hết đau. Ngay chỗ đau. Thậm chí là cái chân kia mình để ở dưới đó mình không thấy nó đau. Mình dở áo lên rồi mình dòm thấy nó, mình nói. Nó illusion đấy, nó go. Right. Some kind of burning thing, maybe. You know where that's coming from? So this man here says that he contemplates the teaching. He says the pain is not real. It's like an illusion. So then the pain goes away right away. And that's why he could sit like that for 8 hours today. Wow. Without any pain. 8 hours today. Con phải cố gắng ngồi thêm 6 tiếng nữa. And he still needs to sit 6 more hours because it's a 14-hour thing, not 8 hours. Okay. Sao? What do you do? Ở ngoài, đốt đâu ở ngoài á. Ở ngoài nó. Okay. It is a process where it becomes increasingly less real to you the more you endure.
The more you sit there, it becomes less and less real to you. Cái sự thật là khi mà quý vị mà bị đau chân như vậy mà tiếp tục ngồi thì càng ngày càng ngồi càng lâu đó, thì càng ngày cái đau nó càng ngày nó càng trở thành giả. I didn't catch the words, last words. It becomes less real the more you endure. That's the secret. All you have to do is sit there, and over time, it naturally becomes less and less real. That's all you have to do. You don't need to understand. Quý vị không cần hiểu. All you need to do is sit and bear it. Chỉ cần ngồi đó mà nhận nó thôi. Từ ngày nào đó nó trở thành không. Okay? Do you hear me clearly? The instructions is that you sit there and you bear it. It will be increasingly less real. Okay? Càng ngày nó càng bớt thật. How do you know that? What is the proof that says that at some point in time it's no longer real to you? That's what I'm saying. This is from experience. Đây là kinh nghiệm của thầy. You bear it, and long enough, someday you say, it's not real. Then you go to samadhi? You go to samadhi, nhập định. That's one way. What else? Just sitting there. Huh? Just sit there. Sit there? How do you know that someday, that day when that day arrives, you sit there and you do all these years? It's not going to be very fast, trust me. For some people it's fast, some people it takes years, some people it takes many lifetimes. Doesn't matter, but as long as you sit. Many lifetimes. I'm serious. Okay? At some point in time, you reach a point where you know, wow, this pain is no longer real. Yes, how do you know? You start looking forward to the pain. Bắt đầu mình tìm cái đau. No, that's sort of masochistic. No, the Buddhist is not masochistic. Is the question, how do we know it's true? What you're stating? How do you know that point, that day when you look at the pain is no longer real to you? How do you know? When you don't let it bother you. How do you know? When you don't let it bother you anymore. Did you hear that? Did you hear that? It no longer bothers you. No longer bothers you. So it's there. It's the dog that barks. So what? So what? Doesn't bite. You get that? It's there. So what? That's when it's no longer real to you. Isn't that beautiful? Does that mean like it's like trial and error? No, it doesn't bother you. You're not afflicted anymore. It's just the same that mom of yours. After you paid off the debts, okay? You look at her, you see, it's no longer that the icky and Part of the story. your head is clear. Okay? It doesn't bother you anymore. She doesn't bother you anymore. Your father doesn't bother you anymore, even if he yells at you. And if he says, I love you or something. You are unperturbed. What are we getting at eventually? What is the point after reaching that? What is the point? Clarity of mind. When you have the clarity, then what do you do? The other one is confusion. You take those emotions to be real. Then, when your mind is clear, then you're able to help your father and your mother better. So they can reach the same. Then you come back to them and say, okay, now I see more clearly.
I can deal with you more effectively. Before I dealt with you from what I thought is love. Actually, I'm reacting to my debts to you. Make sense? My debts to you are coloring my actions, influencing all my actions. I didn't realize it because I had to pay you off. I have to pay you off. Doesn't matter. I keep on going at it and let you hurt me. Okay? But once you pay him off, you say, okay, now my head is clear. Let's see how I can help her get out of her rut. Make sense? Then you can help people. That's what it's about. It's a good question. When you are deluded, confused, you can't help people. Forget it. You think you're helping, but you're not. Nghe hiểu không? Nghe hiểu không? Là khi mà quý vị khi mà mình cái đau đó mà mình không còn nó coi nó là thật nữa, lúc đó cái đau nó không làm mình khó chịu nữa. Cái đau là đau thôi, như con chó nó sủa thôi, kệ nó sủa thôi, kệ nó chứ. Mình đâu không còn phiền não nữa. Thì lúc đó cái đau nó trở thành không. Giống như ví dụ như cái người thân nhân của mình, khi mà mình trả xong cái nợ rồi, mình bình thản lại, óc mình nó sáng lại, thì lúc đó mình thật sự mới có thể giúp người ta được. Còn lúc trước á, là tất cả những hành động của mình nó bị mình đang còn nợ người ta, thành mà bất cứ làm cái gì cái đầu mình cũng tối tăm hết đó. Nhất mình phải xông vào mình chịu đựng như thế. Còn khi mình trả xong cái nợ rồi, óc mình sáng, mình nói bây giờ tôi đủ cái sáng suốt để tôi có thể giúp được người ta thoát cái khổ sở người ta. Hiểu chưa? Bởi vì mình mới tu chứ, nếu tu mà trong không tu mình mê muội thì mình vẫn bị trồng vào những cái chuyện nó mơ hồ mê muội như vậy. Khi mình tu mình có sáng suốt, mình có thể giúp người ta thoát cái mê muội của người ta. Hiểu chưa? Quý vị mê muội sao quý vị thấy được? I ask you, you are still confused, how can you see? After you get out, then you see why it's happening. Okay? But no, you insist on, no. I gotta help my mother. No, I gotta help my father. No, I gotta help my daughter. Are you really helping? Okay? That's the whole point. You don't have enough clarity to know for sure you're helping. Do you? Trong lúc mình còn mê muội, mình nhất định mình lắng vào, mình chịu trận như được, mình lắng vào, mình thương người ta, mình ôm người ta, mình chịu cực chịu khổ người ta. Thì thầy hỏi cái việc ngược lại. Trong lúc làm, trong cái hành động, trong lúc cái tâm mình còn mê muội như vậy, mình thiệt sự giúp người ta hay là hại người ta? Cái gì có biết được không? Khi nào cái trí mình nó sáng rồi, khi nào có trí huệ rồi, lúc đó tất cả hành động của mình đều là giúp người ta. Tất cả những hành động đều là để giúp người ta, không còn hại người ta nữa. Trong lúc khi quý vị còn mê muội, tất cả hành động quý vị đó thường đang hại người ta mà không biết. Thành thầy hỏi quý vị là dân mê muội mà làm sao mà hiểu được cái chuyện đó? Hả? Hiểu không? Người mù mà đòi phê phán người sáng mắt, dốt không thể tưởng tượng được. So far so good? Đang mê muội cái đại đòi và lăn vào làm mà giúp người ta, lăn vào mình thấy thương cha thương con, anh yêu em, giúp cái gì được? Trồng cổ nó không. Okay? So far so good? All right. So the exercise is that you endure the pain so that it becomes less and less real to you. Going back to the meditation, trở về lại cái quan niệm của cái thiền. Quý vị cứ chịu đựng cái đau để càng ngày cái đau nó càng bớt thực cho quý vị. Okay? That's important. You have to go through that. It's the only one way. Có một cách thôi. The only one way for you is you have to endure. Phải chịu thôi. And again I said, you don't like it,
come back next lifetime. Sự thật nói quý vị nghe. Thì quý vị cũng thích hả? Thì kiếp sau trở lại, không sao hết. Trước sau phải. Sooner or later you have to face it. That's my point to you. I'm sorry, I'm being blunt with you. But I don't know any other way. You have to bear. Mình phải chịu thôi. Không cách nào khác nữa. If there's an other way, the patriarchs would have taught us already. Có cách nào khác mà các tổ sư đã dạy rồi. Không có cách nào khác nữa. There's no other way. You have to pay. What are options how to pay? Yes, you can pay quicker or you can pay slower. There are only two options. Like what method? Yeah, slow meaning forever. It's okay too. It accrues, interest accrues. If I bow and wish their wealth and health, does it help? Yes, there are other ways, but you still have to pay. Okay, one way or the other. The concept is that you have to pay, one way or the other. Okay, you can't run away from it. There's no other way. Okay. All right. Now, what does it mean at that point when the pain becomes empty? Cái lúc mà cái lúc mà quý vị thấy cái đau nó thành không nghĩa là sao? I describe to you give you a few examples. Thầy cho quý vị một vài cái ví dụ. You look at the pain and you say, you're not real. And it goes away. It goes away right away. Bad chance. It goes away right away. Khi mà quý vị thấy được cái không đó, cái đau là không, lúc đó quý vị nhìn cái đau này, cái này mày là không, tự động nó hết đau ngay lập tức. It's instantaneous. It goes away right away. Okay, that's one example. Đó là một cái ví dụ đó. Bạn nhớ đó, mình thấy nó đau, đây cái đau nó là không, nó không ngay lập tức, nó không còn đau nữa, nó biến mất. It disappears completely. Okay? What's another way? Một cách khác là sao? You are no longer afraid and reject the pain. That's the second case. Trường hợp thứ nhì, quý vị không còn sợ cái đau và quý vị không còn xua đuổi cái đau nữa, chấp nhận nó. Đó là trường hợp thứ nhì. That means the pain has become empty to you. To accept it. You don't reject it. You no longer reject it. Okay? Một third way, cái thứ ba, you can enter samadhi at will and the pain goes away just as well. Trường hợp thứ ba là quý vị có thể nhập định và cái cơn đau, tất cả mọi việc nó đều biến mất hết. As long as the pain is real to you, you will not be able to enter samadhi. Nếu như trong cái tâm thức quý vị mà còn thấy cái đau là thật, quý vị không thể nào nhập định được. At will. I'm talking the word, I'm emphasizing the word at will. Muốn lúc nào cũng được hết. There's an end to all this. Yes. But then it comes false thinking because you said that I can get into samadhi because of my false thinking. So it's more than that, right? More than that. More than just accepting the pain. Yeah. Because it's not real yet. It's still real to you yet. Yes. When you enter samadhi, are you still paying the debt
no more pain. It's all gone. It's all gone. The dead is gone? It's all gone. You come out, it's all gone as well. Because you're creating a... You come out of samadhi, it's all gone as well. The dead's gone? Yeah, it's gone as well. That's good. Oh yeah, I mean, you cannot imagine the state. We put you through all this because eventually you experience that yourself. You are capable. This is under your control. You can choose to experience pain, or you can choose to get rid of the pain just like that, effortlessly. That's control. Lúc đó là mình tự chủ, mình nhập định, cái đau nó biến mất ngay lập tức, mình xuất định, biết cái đau nó không còn nữa luôn, không còn gì hết. Yes? Any questions, comments? So many degrees, many levels of practices you can reach. Nhiều cái trình độ nó khác nhau. Yes. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So the exercise, going back to the exercise of the Chan exercise is that you keep on enduring. That's all it takes. Có nói cách khác, cái phương pháp luyện này, cái vị chỉ cần ngồi để nhận thôi. All you have to do is sit there and endure it. That's all. Eventually you get there. Trước sau sẽ tới. You have no choice. You will get there if you keep on enduring it. Don't sit there and say, there must be a shorter route. Must be a better way. You think like that, you will not get there. Just sit there and bear it. That's all there is to it. Okay? Because as soon as you sit there and you bear it, what are you doing? You're working on that. You're working on a knot. You choose to look at the pain, endure it. That means you will eventually see there's no pain there. Isn't it beautiful? Chịu không là chịu phi nữa, quan trọng lắm. Cái vị ngồi đó mà chỉ chịu trần thôi đó, thì trước sau sẽ thấy cái đau nó sẽ thành không. Trước sau phải thành không. Chịu phi, ý nghĩa chịu phi cho nó. Phi có nghĩa mình phải nhận nó. Not meaning you have to endure it. That's all it means. That's the secret. Đó là cái bí mật. You have to endure it. Then it becomes not there. If you run away from it, you reject it, then you're rejecting something as real to you. See the beauty of that? You're validating it as soon as you reject it. How can it be false now? Khi mà quý vị xua đuổi cái đau, sợ cái đau là quý vị đang chứng nhận cái đau là thật. Nếu mình ngồi đó mình chỉ chịu đựng thôi đó, thì trước sau cái đau nó sẽ thành không. Tại mình không có chứng nhận nó, trước sau nó phải chết. You sit there, you endure it, you don't go like this. Five years. Nó vẫn thật như thường. Another 25 years is still the same. It still hurts. It will not stop. Don't validate it. Đừng có làm gì hết. Thì nó sẽ thành không. Don't do anything. It become empty by itself. That's all you have to do. Isn't it beautiful? It's so hard to do. Nó khó dễ sợ. Tại mình tập mình không làm gì hết. Don't do anything.
Don't react to it. Don't get afflicted. They insult you. They do anything to you. You don't do anything. So what? So what? Steal from me? So what? You don't validate it, it will become empty. Mình đừng có chứng nhận nó, đừng có làm gì hết, nó trở thành không. The sleepiness comes and says, oh, there you are. It's real to you. Don't do anything. Không nhìn nó là không nữa, con nghe không? Con còn nhìn nó là con đang đấu với nó. I'm teaching him now. He's at the level where I have to teach him. Tới trình độ thầy phải dạy con cái chuyện đó rất tế nhị. Con đang ngồi đó con nói là mày là không, mày chỉ là hoa đom đóm trong mắt tao thôi. Là con đang đấu nó, đúng không? Là vẫn chưa không như thường. Tỉnh bơ. Đau cái gì? Đau ở đâu? Ai đau? Nó biến mất này. Ok? Cái tụi cổ đạo ngoại đạo nó lệch, nó trật đường chuyện đó thôi mà nó không biết. Con đang đi con đường tụi ngoại đạo đó, đang đấu. Không có thầy là chết ngắt, sẽ lạc đường ngay lập tức. Lúc đó mới cần ông thầy. Ông thầy mới nói là con làm gì trật rồi con ơi. Con tự con thành công thì con đang lạc vào con đường tà đạo, con đường ngoại đạo rồi. He says, I contemplate the empty and it goes away. I said, yeah, at the level right now, I need to correct you. Because this is exactly what the externalists, the Taoists and all those people go wrong. They fight with it. They say, I don't recognize you. I don't want to validate you. What is that? You're fighting. Aren't you? I don't want to recognize you. You're bad. I don't want to recognize you. What are you doing? You're validating that you're a bad dude. I'm validating you're a bad dude. Right? They don't realize it. The externalists, they don't realize they're fighting. They're still validating. They're only fooling themselves. That's why I just taught him, I said, this is why you need a teacher. When you get up there and you get all these subtleties, where I look at you and you talk to me like that, I say, no, you're wrong. You cannot fight. Then it goes away by itself. You're almost there. Why you have to fight? That's why the externalists go wrong. Like you. I'm fighting. I will conquer. I will beat you. You're validating them. Is it clear? Nói rõ không? Cái nó tế nhị ấy sợ lắm. Trật đường nó con. Là cái vào cái kẹt đó, con chạy không được, thoát không được. Đó, cái tụi bên Ấn Độ giáo, mấy cái tụi bên này, khí công là nó kẹt ở chỗ đó mà nó không biết. This is exactly what happened to the Hindus, happens to the Taoists, happens to the Tai Chi people. They don't realize it. They don't realize it. They don't realize it. There are a few more things they don't realize. That's why they're stuck. The reason they're stuck is because they don't realize they're pushing themselves towards the dead end. And same thing, remember, the same thing. If the person I see this year after year, I say,
It's a dead end. It is a dead end. So Tao didn't solve the problem. No, they didn't solve it. They don't solve it. Once in New York City, 14 Square. And and the person who was like this, he says, I don't care what Master says. I don't care what Master says. I know what's good for me. That's dead end. I know what's good for me. Dễ sợ không? Không có ông thầy sửa lưng á, là chết ngắt á. Lọt cái đường tà đạo như tụi ngoại đạo, cái tụi cái tụi ngoại đạo, cái tụi đạo giáo, cái tụi khí công này nọ, nó vào cái thế kẹp mà cái ông Thám mới nói đó mà nó không biết, nó đi vào cái thế kẹp mà nó không thấy được, ông thầy mới thấy được thôi, còn tụi nó thấy không được, bởi nó vẫn kẹt hoài, nó kẹt đời kiếp. Cái tuổi mà this is why you have to pay attention. You reach a certain point where I told you once before, thầy nói cái gì rồi đó, càng ngày càng cao lên đó. The higher you get up there, the one rule of thumb, you have to trust your teacher more than you trust yourself. Càng lấy càng cao, quý vị phải càng tin ông thầy hơn, quý vị tự tin. If you're so sure of yourself, then you're still right here. Quý vị càng thấy mình quá tự tin, thấy rõ ràng là quý vị đang kẹp vào cái không mà không biết. You're attaching, you're validating, and you don't realize it. Quý vị đang chấp vào nó là thật mà không biết. Quý vị đang đấu, you're fighting. My teacher says the first rule, don't fight. Don't fight. Cái pháp mình tu không có đấu. Không có đấu, không được đấu. You cannot fight, you may not fight. And I spend a lot of time reminding all of you not to fight for that. You don't realize you're fighting, you don't realize you're fighting. You are fighting, and yet you don't realize you're fighting. And it becomes so much more subtle when you get up there. Càng ngày nó càng lên cao, nó càng khó thấy. It's so much difficult, so much more difficult. And ultimately, you know what's going to happen? You find your own teacher. Cuối cùng, càng ngày càng lên cao, quý vị càng chống ông thầy. Không tin ông thầy nữa. You don't believe your teacher anymore. Does it ring a bell? Huh? You don't believe your teacher anymore. That's when you get into trouble. Because no matter what the teacher says, you don't believe him anymore. Because, see, I see in all these things. It's happening to me. It's so real to you. See? You're going off the wrong path, you don't realize it. You cannot see. You cannot see. It's the nature of your delusion, you cannot see. The teacher can see the not, you cannot. Người thầy ấy, thấy được cái phi, mà quý vị không thấy được cái phi. Cái không đó, ông thầy đang thấy quý vị đang kẹt chỗ nào mà quý vị không thấy được cái chỗ đó. Thầy bất công, ông thầy không nhắc. Mà lúc ông thầy nhắc đó, mà không tin lời ông thầy á, thì ráng mà chịu. Thì cái đó là cái cảnh giới khác. Ngồi tiếp tục ngồi, tiếp tục tiếp. Đừng suy nghĩ, cứ tiếp tục ngồi thôi. Cứ ngồi không cần biết, bớt đau không đau nó cũng chừng nó thôi, mình cứ ngồi tiếp. Kệ nó, mình cứ ngồi tiếp. Cứng ngắc là rất là tốt, nó đang chữa bệnh đó. Nó đang chữa bệnh đó, nó cứng như là nó đang chữa bệnh mình. Tốt chứ sợ. Mình không cần biết, cứ ngồi tiếp thôi. Cứ sợ hoài, phải hỏi, mấy cái đó phải hỏi. Feels good though, huh? When you rub yourself. You're validating it. Validating it. It's real, the pain is real.
Con nghe không? Chân mà đau bóp chân như này đó. Mình đừng nói là mày đau mày là thật. Dễ sợ không? Ai dạy con cái đó vậy? Hả? Ai dạy con cái đó vậy? Ai dạy con nữa vậy? Thằng dốt dễ sợ vậy. Tôi cả đời không bao giờ thoát được cái đó. You see, I have people who teach meditation. I learned the same tricks myself. After you meditate, this is the Vietnamese that love this. And the Chinese too, by the way. But you Koreans are free from this. Americans are free from this. They meditate. Để mấy đứa Việt Nam, mấy tàu nó kẹt cái này. Mà thầy kể cái việc nghe. Thầy thấy nè, bây giờ thầy dạy cái việc thiền xong rồi. Okay, after the fish meditating, là cả đời tu không thoát được cái đó. Là mình đang coi cái đau mình là thật, là chết ngắt. Ngồi 2 tiếng đồng hồ tỉnh bỡ đó, nó tiêu hết. So you sit for 2 hours, 3 hours, and you go and rub your hand like this. All your work becomes real. The pain becomes real. So you never get out of it the rest of your life. Cả đời tu nó vô ích. Yeah. Yeah, I do that to fight sleep actually. Sometimes I feel extremely feel sleepy then That's fine. You fight sleepy. It's fine. You fight. But people are taught to do that because they feel better. That's not meditation. That's stupidity. Master, once you told me just walk briskly, not because I was meditating and then you probably saw me that I couldn't get up. And so you said just walk briskly and it disappeared right away. Because otherwise I would be going like... Yeah. You walk. But then you saw me and you said just walk briskly. You can rub a little bit so that you bring sensation back so that you can stand up. That's okay. But what I'm talking about is people have been taught to do those things because it feels good. Oh, that's totally different. That's not meditation. That's attachment. They're teaching attachments. Nên cái tụi thầy mà nó dạy mà nó nói là trước khi mà đứng dậy thiền xong xả thiền mình dụi mắt cho nó mát, rồi vỏ cái đầu rồi cái rưng này đó. Đang dạy quý vị chấp vào cái cảm giác sướng. Nó không phải là thiền, nó là tà đạo. I see it all the time. Every weekend, I see new Vietnamese people coming, Chinese people coming, and they all do that. I don't say anything. They're not my students. I tell you that. Tuần nào thầy cũng thấy mấy đứa mới vào, nó tự bóp, nó vuốt này nó dụi mắt, nó đủ thứ hết. Mấy đó không phải học trò của thầy. Nó theo đường tà đạo, ráng mà chịu. So far so good? You endure. You sit there and you endure, that's all. The more you endure, someday it becomes clearer. But you don't do anything. That is wisdom right there. The success formula is you sit there and you bear it. Don't expect anything.
Just do it. Just bear it. Okay? Chỉ làm thôi, đừng có suy nghĩ gì hết. You don't realize you got a bunch of ingrates. They give you the environment so that you come there and you do that. This is the best environment for you to do that because you break through a lot quicker. This kind of environment. But no, you have to say, why is it so hard? Why is it so tough? Why is it so demanding? Why? I don't like it. Okay? All right, anything else? Ai có thắc mắc gì khác không? Dạ, con xin phép thầy với đại chúng ở đây cho phép con nhắc lại cái lần trước đó con có kể cái câu chuyện đó. Thì thiệt sự đó bây giờ con xin phép được, tại vì con lần trước đó con nhớ nghe hơi lâu rồi con nói có nói sai một chỗ. Bây giờ con nhắc lại để con sám hối ở chỗ đó con kể lại cái một chỗ sai. Để con sửa lại. Thì lần trước đó con có hỏi xin phép thầy đó là nói về vấn đề là Hòa thượng Viên nói kể trong cái cuốn Mộc Ca thì cái phần công án cái chỗ mà ông thường xưa ngồi trong hang động lâu năm đến nỗi mà viên chốc và các cây cỏ này kia của ông hết á. Thì con có nói là có một vị có một người giống như người tỷ phu hay là gì đó đi nha. Mà con tại con nghe lâu quá rồi con nhớ không nổi cái chỗ đó là sai. Thì hôm qua con có nghe là con có lấy cái dĩa mở Ngài Hiền Trang phải không? Dạ thì Hiền Trang. Tôi biết, tôi nghe tôi biết mà không sao hết. Thôi đừng có ngại. Thì Hiền Trang cũng trên Ấn Độ đi ngang hang động. Tôi biết cái chuyện đó. Thầy biết con nói sai thì không sao hết. Cái vấn đề cái tinh thần cái bài cái ý nghĩa của cái bài cái câu chuyện con nó có ý nghĩa, thành nó vẫn có giá vẫn đúng như thường, không sao hết. Tên nó lệch một tí không sao. Vì khi ngài tiến hóa, khi ngài tiến hóa ngài giảng pháp này, khi ngài dùng cái chữ trật một tí, ngài nhớ lộn một tí cũng không sao hết. Vấn đề là cái bài học nó vẫn có giá trị như thường, đừng có ngại. Không sao hết, không sao. Các con mà nói pháp á, các con nói pháp mà dưới trướng của thầy là thầy lãnh hết. Đúng sai thầy sửa ngay lập tức, đừng có sợ. Bữa đó thầy muốn sửa là tại thầy nói vẫn đúng như thế. Cái ý con, cái bài học, cái ý nghĩa của cái câu chuyện con vẫn có lý đó. Thầy không sao hết. Thầy mình ngồi con ngồi lâu như vậy đó, mà cứ bung chân ra ngoài, ngồi nó cứ bung ngoài luôn, nửa tiếng là 45 phút rồi, không tới nửa tiếng, cứ bung chân ngoài. Thì con ngồi lâu hơn một tí nữa, đừng có bung. Sao ngồi làm như có người ta có đuổi mình đi hoài vậy, cho mình ngồi vậy đó. Đừng có nghe lời. Đừng có ngồi, đừng nghe lời, cứ ngồi tiếp. Kệ nó nói kệ nó. Ly bỏ chết, ly chịu đấm chịu đá mình không cần biết, mình cứ ngồi tiếp, ngồi ly tiếp thôi. Nó dễ như vậy. Tao nói kệ người ta. Con tưởng tượng như coi, con ngồi đó mà người ta nói là đứng dậy bỏ đi là con đứng dậy con bỏ đi. Con tưởng tượng như coi bây giờ con ngồi đó mà người ta tới nói đồ vô duyên lãng xẹt, đồ giết mẹ giết cha. Thì tập đó, cái ngồi thiền ngồi tập không chịu đứng dậy, chịu đựng thôi, không có đứng dậy thôi. Anyone else? Does it help? Okay. So that's the end of the lecture. And if you have no more questions, we can do more meditation. Ai không có thắc mắc thì mình ngừng lại, mình thiền tiếp. Okay.
All right. If you like, stand up and walk a little bit, walk about to increase your blood circulation, and then we meditate again.